Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Hôm nay chúng ta tiếp tục với câu chuyện The Freeport Marathon. Việc kinh doanh của hãng hàng không Opla gần đây đang phát đạt. Cơ trưởng và Vinny muốn mở thêm một chuyến bay mỗi tuần. Nhưng bà Kesori, quản lý ngân hàng, từ chối cho họ vay tiền thực hiện kế hoạch này. Bà ấy bảo họ cần tăng cường hình ảnh công ty, cần quảng bá nhiều hơn nữa. Cơ trưởng chưa biết họ sẽ làm gì, nhưng rồi Pavi có một ý tưởng. Well, why don't we sponsor the marathon? They obviously need someone, and it would raise our profile, wouldn't it? Do you know what? That's not a bad idea. The first ever Freeport Marathon. It'll be a big event. It'll be expensive, though. Pavi, can I see that? Sure. I think it would be great. We could have Obla Air T-shirts and put up flags, all sorts of things. What do you think, Betsy? I think it's a lovely idea. Yeah, it's got potential. It would certainly get people in Freeport talking. Oh, no. Listen to this. The head of the marathon committee, Sophia Eden Howe. Oh. Not her again. Oh, well, forget about it. There's no point in even considering it. But, Captain, I thought all the problems you had were a thing of the past. She said she'd forgiven you. Well, yes, that's what she said. And it sounds like they need a sponsor. Oh, go on, Captain. Why don't you speak to her? There's nothing to lose. What do you think, Vinny? Captain, I think it's worth a try. Vậy là Pavi gợi ý hãng hàng không Opla nên tài trợ giải Marathon Freeport. Mọi người đều thấy ý tưởng này hay, cho đến khi cơ trưởng phát hiện ra rằng chủ tịch ủy ban Marathon chính là doanh nhân Sophia Edenhouse. Và nếu như thường xuyên theo dõi bài học, các bạn sẽ biết rằng cơ trưởng và Sophia đã từng có những bất đồng. Trong đoạn hội thoại sau, chúng ta sẽ biết điều gì đã xảy ra khi họ có cuộc gặp mặt tại một nhà hàng ở Freeport. Sophia nói với cơ trưởng. We are looking for a new sponsor, but to be honest with you, we are looking for a rather bigger business than yours. Chúng tôi đang tìm một nhà tài trợ mới, nhưng nói thật với ông, chúng tôi đang tìm một doanh nghiệp lớn hơn doanh nghiệp của ông. Bà ấy nói tiếp. Obla Air is not exactly a household name, not even in Freeport. Obla Air không thực sự là một cái tên nổi tiếng, ngay cả ở Freeport. Cơ trưởng đáp lời. That is exactly why we want to do this, because we want to raise our profile. Đó chính là lý do tại sao chúng tôi muốn làm việc này, bởi vì chúng tôi muốn tăng cường hình ảnh của mình. Sophia hỏi cơ trưởng. What can you bring to the Freeport Marathon? What can you add to the event? Ông có thể tài trợ gì cho giải Marathon Freeport? Ông có thể đóng góp gì cho sự kiện? Và cơ trưởng trả lời như thế nào? Ngay sau đó chúng ta nghe Sophia nói. I tell you what I'll do, Captain. Tôi sẽ nói cho ông biết tôi sẽ làm gì. Và bà ấy gợi ý làm gì cho cơ trưởng. Sophia cũng nói thêm. Sponsoring the marathon isn't just about money. Tài trợ giải marathon không chỉ là tiền. Vậy bà ấy mong chờ gì từ phía các nhà tài trợ? Chúng ta cùng nghe hội thoại và tìm câu trả lời nhé. Well, it is true, Captain, that we are looking for a new sponsor. But to be honest with you, we are looking for a rather bigger business than yours. I don't want to be rude, but Obla Air is not exactly a household name, not even in Freeport. But, Sophia, that is exactly why we want to do this. Because we want to raise our profile. We want to get people talking about us. Yes, I can see it makes sense for you. But what can you bring to the Freeport Marathon? What are you going to add to the event? Well, we'll offer great prizes. A free flight to London for the winner. Yes. And for the runner-up as well. Yes. And we'll have T-shirts printed. I'm sure you have the best intentions, but we really want to sponsor with ideas. Lots of ideas. I mean, the Freeport Juice Corporation was full of ideas. Free orange juice for all the runners. Huge posters all the way along Market Street. Singers, dancers.
They were going to turn the streets of Freeport into a carnival, a festival. Yes, but the Freeport Juice Corporation went bankrupt. Yes, well, that was most unfortunate. And you still don't have anyone to replace them. That is also true. And, Sophia, time is running out. The marathon is only a few weeks away, after all. Huh. I tell you what I'll do, Captain. I'll mention your kind offer to the rest of the committee at our next meeting. I don't promise anything, but you are right. Time is short and we must make a decision. Excellent. Well, thank you, Sophia. Oh, and one other thing, Captain. Obviously, money is important. But sponsoring this marathon isn't just about money. We're also looking for an organisation that will get involved, that will be a part of things, one that will set an example to the people of Freeport. If you want to sponsor this marathon, we'll also expect you to run it. Absolutely. What? I've got a business to run. I don't think I've got time to run a marathon as well. But what about your staff? They're young, they're fit. Oh, well... Surely you can persuade them to run. I'm sure they'd enjoy it. Well, I suppose I could try. Vậy cơ trưởng nói hãng Oblae có thể tài trợ gì cho giải Marathon Freeport? We'll offer great prizes. A free flight to London for the winner and the runner-up too. Chúng tôi sẽ trao giải thưởng cực lớn, một chuyến bay miễn phí đến London cho người chiến thắng và cả người về nhì nữa. Cơ trưởng cũng nói với Sophia. And we'll have t-shirts printed. Và chúng tôi sẽ in áo phông. Nhưng Sophia không thấy ấn tượng. Bà ấy nói rằng nhà tài trợ trước, tập đoàn nước ép Freeport đã có những ý tưởng hay hơn nhiều. Nhưng cơ trưởng nhắc là thời gian chuẩn bị không còn nhiều. Sophia gợi ý làm việc gì đó cho cơ trưởng. Bà ấy nói. I'll mention your kind offer to the rest of the committee at our next meeting. Tôi sẽ chuyển lời đề nghị của ông đến những thành viên khác trong ủy ban tại buổi họp tới. Sau đó, Sophia nhắc cơ trưởng là tài trợ giải marathon không chỉ là vấn đề về tiền. Vậy bà ấy còn mong chờ gì từ phía các nhà tài trợ? Bà ấy nói. If you want to sponsor the marathon, we'll expect you to run it as well. Nếu ông muốn tài trợ giải marathon, chúng tôi mong rằng ông sẽ tham gia chạy cùng. Cơ trưởng nói rằng ông ấy rất bận để có thể tham gia chạy marathon. Sau đó Sophia gợi ý. What about your staff? They're young, they're fit. Vậy các nhân viên của ông thì sao? Họ trẻ và phù hợp. Cơ trưởng có vẻ không chắc chắn lắm, nhưng ông ấy trả lời là sẽ nói với các nhân viên về việc này. Và chúng ta sẽ biết họ phản ứng thế nào về ý kiến này sau ít phút nữa. Các bạn có thể tìm thêm các nguồn tài liệu học tiếng Anh tại địa chỉ learnenglish.britishcouncil.org. Mở đầu đoạn hội thoại tiếp theo, Pavi, Mars và Leila đang thưởng thức món ăn của Betsy trong văn phòng hãng Oblae. Betsy hỏi. Who wants a second helping? Ai muốn ăn lần 2 nào? Mars đang rất muốn, nhưng Pavi bảo. That's not a second helping, that's a third helping. Đó không phải là lần 2 mà là lần thứ 3. Sau đó cơ trưởng đến và Leila hỏi ông. How did it go? Your meeting with Sophia Eden Howe. Công việc thế nào? Cuộc gặp mặt của ông với Sophia Eden Howe ấy? Cơ trưởng trả lời. She didn't say no, but she didn't say yes either. Bà ấy không nói không, cũng không nói có. Và ông nói với mọi người rằng Sophia muốn họ cùng tham gia chạy marathon. Betsy nói. Run the marathon? Oh no, don't look at me. Chạy marathon ư? Ôi không, đừng nhìn tôi. Và Mars, Pavi và Leila phản ứng thế nào với lời gợi ý này? Cơ trưởng và Betsy nói gì để động viên họ tham gia chạy? Chúng ta cùng nghe và tìm hiểu nhé. So, who wants a second helping? Oh, yes, please. Muzz, that's not a second helping. That's a third helping. I know, but it's so good. Yeah, it's lovely. There you are. Thanks, Betsy. Hello, everyone. Hello, Captain. Meeting again, I see. You should try this, Captain. It's one of Betsy's best ever. Fish stew with coconut. Would you like some? Sounds delicious. How could I possibly refuse?
Anyway, Captain, tell us, how did it go? Your meeting with Sophia Eden Howe. Well, she didn't say no, but she didn't say yes either. She's going to talk to the rest of the committee about it. Did it sound hopeful? Well, yes, I think so. She did say one particularly interesting thing. She said they were looking for a sponsor who could offer more than just money. They want someone who'll get involved, be a part of things. And what does she mean by that? Well, Sophia wants us to run the marathon as well. What? Run the marathon? Oh, no, don't look at me. No, Betsy, don't worry. I wasn't expecting you to run. And I explained to Sophia that I'm just too busy. Yes, and you'd better not ask Muzz. He can run to the end of the street. What? What do you mean? A little bit too much of Betsy's cooking, perhaps. What are you trying to say? Of course I can run to the end of the street. I could run anywhere you like. Well then, the marathon shouldn't be a problem, should it? Oh, no. Oh, no. The marathon, no way. You see? I tell you what, though, Captain. Pavi will do it. She's really fit. She goes to the gym twice a week. She told me. But hang on a moment. I'm still recovering after a very nasty accident, remember? You said you were completely better. Yes, but I don't want to rush into anything. Doctor's orders. I see. So there are no volunteers then? Well, I don't mind giving it a go, Captain. Layla? Really? Yeah, but I'm not doing it by myself. I'll only do it if Muzz and Pavi do it too. What? But I just said... Oh, go on. You're young. You can do it. And I tell you what I'll do. If you run the marathon, I'll pay you a bonus. You'll pay us to run it? That's what I said. Well, I could do with the money. And I tell you what I'll do. If you don't run, I won't cook you any more food. What? Betsy, are you serious? I certainly am. So, we'd better start training. How about tomorrow morning? Let's meet outside the office at... What time should we say? 6 o'clock? You must be joking. Vậy Muzz, Pavi và Layla phản ứng thế nào với ý kiến họ tham gia chạy marathon? Muzz nói. Oh no, the marathon, no way. Ôi không, chạy marathon, không đời nào. Và Pavi nói cô ấy không thể chạy bởi vì... I'm still recovering from a very nasty accident, remember? Tôi vẫn đang trong quá trình bình phục sau tai nạn tồi tệ, mọi người còn nhớ chứ? Còn Layla thì sao? Cô ấy nói. I don't mind giving it a go. Tôi không ngại thử tham gia, nhưng cô ấy nói thêm. I'm not doing it by myself. I'll only do it if Muzz and Pavi do it too. Tôi sẽ không chạy một mình, tôi sẽ chỉ chạy nếu Muzz và Pavi cũng tham gia. Cơ trưởng và Betsy động viên Muzz và Pavi tham gia cùng Layla như thế nào? Cơ trưởng nói. If you run the marathon, I'll pay you a bonus. Nếu mọi người tham gia chạy marathon, tôi sẽ thưởng. Và Betsy nói. If you don't run, I won't cook you any more food. Nếu mọi người không chạy, tôi sẽ không nấu ăn cho mọi người nữa đâu. Và hội thoại kết thúc với việc Layla sắp xếp thời gian và đặt lịch hẹn tập luyện vào sáng hôm sau. Chúng ta sẽ xem chuyện gì xảy ra trong buổi tập chạy đầu tiên của họ trong bài học lần sau nhé. Bài học đến đây là kết thúc. Các bạn vừa nghe chương trình Học tiếng Anh của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Chương trình được thực hiện với sự phối hợp của Hội đồng Anh. Xin chào và hẹn gặp lại ở buổi học tiếp theo.